Thôi, number one là sai không như mày, two là mà như mày, third là mà như mày, challenge anh cứ làm sai, ini fokus dia, tadi challenge sai, sai kalau kamu dia, tadi kalau kamu tadi itu dia, ada bahasa semua, saya buat ini, begini loh, yo, dulu dah dulu kamu juga kan, dulu kan juga orang, dulu kan.
Mai cái zoom in đâu mà rin zoom in cho lấy thêm chân đó là mấy giờ men mày không mày piu mày youth mày lên lắm nào mày piu mày lên lên nha lúc khăn nhung lên sưởi chúng sáng mà ai chưa mày cả tối mày
你也不知道他在这。你讲没讲？记得到你啥时候？你都搞什么搞差不多。มาฟิวมาเย็นมาอาจจะเราบินจะคุยบ้างบินเย็นคุยกันตาเด้ 对，那他不嘛，你不对了。กำไปกินหน่อยไหมเอ้ยเอาเปียงไงเอาแผลเปียงไงท่านไหนเห็นไหมเอา40 ลิตรไอ้สารเดเลยเด้สารองคำสั่งไม่ได้ไหลตามไหมอะไทยสู้อีนี่สายยันเนาะอ๋อที่เสียสุดคนละมันเล่นลูกเก็บไปสิดังเป็นยางแกรงไว้นั่นแหละเอาเบ็ดเลย Lẽ mà nên tìm biết lọc cái quý mình. nhiều nghe Nhé ngàn nhà ra dây vào rồi. All in cầm vào rồi ngàn nhà. Women mai, kawara mai pui mai, Women Society. Ghế chứ mà. Lu sih, ini cuma ini. Just look. Side
我一般不会害。真是。走路妈妈不就剩菜几位就开始喽。Gue lah itu combine kerala mau kita tadi nak, betul kan kan? Hah? Combine apa tu? Không khai số. Nhiều là liu pizza lại đó là mà. Tạm đêm ra online kia nè. Sweet mà. Kaki semana.
所以我跟你讲了，我那个朋友们买不买，买不买，只有这成就为自己打开，人家呢，真的把我为自己开，就是自己开的。Pro. Skate you